Tiếng Anh khi bạn đi mua sắm. May I see this in size L, please? Làm ơn cho tôi xem cái này size L, được không? May I see this in size L, please? May I see this in size L, please? May I see this in size L, please? How much is this? Cái này giá bao nhiêu? How much is this? How much is this? How much is this? Do you have this in yellow? Bạn có cái này màu vàng không? Do you have this in yellow? Do you have this in yellow? Do you have this in yellow? Can I try this on? Tôi có thể thử cái này được không? Can I try this on? Can I try this on? Can I try this on? Can I return this if it doesn't fit? Tôi có thể trả lại cái này nếu nó không vừa được không? Can I return this if it doesn't fit? Can I return this if it doesn't fit? Can I return this if it doesn't fit? Where can I find pants? Quần để ở đâu? Where can I find pants? Where can I find pants? Where can I find pants? I'll take it. Tôi sẽ lấy nó. I'll take it. I'll take it. I'll take it. I'm just browsing. Tôi chỉ đang xem qua cửa hàng thôi. I'm just browsing. I'm just browsing. I'm just browsing. Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.